Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, Đường Vũ Đồng chính là con gái thần vương Đường Tam với bối cảnh hùng hậu sau lưng mình, ngay cả Hoắc Vũ Hạo sau này thành đôi với nàng cũng phải dè chừng đôi chút. Tuy vậy, ở dưới hạ giới, cô dùng tên giả là Vương Đông và nhận hai đại thần thú Thiên Thanh Lưu Mãng và Thái Thản Cự Viên làm cha nuôi. Đồng thời, giữ chức vụ thiếu tông chủ Hạo Thiên Tông, chỉ nhiêu đây thôi cũng đủ để đe dọa bất cứ đối thủ nào trên đại lục rồi đúng không các bạn? Thế nhưng sắp tới đây, Đường Vũ Đồng đã gặp được tình địch khiến bản thân phải bất lực. Bối cảnh của nữ nhân này ở đại lục cũng không thua kém gì cô nàng. Lần đầu tiên, Hoắc Vũ Hạo gặp mặt nữ nhân kia, ngay cả băng đế hơn 40 vạn năm đến Thiên Mộc Băng Tầm trăm vạn năm cũng không dám động đến, bởi vì thế lực sau lưng cô gái thần bí kia chính là toàn bộ tinh đấu đại xâm lâm. Không chỉ vậy, hồn thú mạnh nhất xếp hạng 1 trong thập đại hung thú chính là người bảo kê của cô nàng. Chưa hết, còn một nhân vật bí ẩn được xem là chủ nhân chân chính của tinh đấu đại xâm lâm, thân là Ngân Long Vương, cũng yêu thương chiều chuộng nữ nhân này hết mực. Có thể thấy, tình địch này so về bối cảnh cũng không thua kém gì Đường Vũ Đồng đúng không các bạn? Ở một khía cạnh khác về mặt tình cảm, Hoắc Vũ Hạo cũng vì nữ nhân này mà nguyện thiêu đốt toàn bộ tinh thần chi hải. Nghe đến đây, các bạn có tò mò danh tính nữ nhân này là ai không? Nếu muốn biết câu trả lời thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã đến tinh đấu đại xâm lâm để liệp xác hồn thú cho hồn hoàn thứ 3 của mình. Tại đây, hắn gặp được Tam Nhãn Kim Nghê, hồn thú được mệnh danh là Đế Hoàng Thụy Thú. Do cơ duyên cũng là do vận mệnh sắp đặt, Hoắc Vũ Hạo cùng Thụy Thú đã thực hiện quá trình dung nạp thuộc tính tiếp dẫn. Quá trình này giúp Hoắc Vũ Hạo có được một phần ký ức của Tam Nhãn Kim Nghê trong suốt hơn vạn năm. Đồng thời, hồn thú kia cũng nhìn thấu toàn bộ ký ức của Hoắc Vũ Hạo. Chính vì thấy được cuộc sống muôn màu muôn vẻ tràn ngập phong phú của thế giới loài người nên Thụy Thú đã nảy sinh hứng thú với thế giới bên ngoài. Có thể nói, Tam Nhãn Kim Nghê khác với những hồn thú khác, nó không bị giới hạn bởi vận mệnh, cũng không có thiên kiếp 10 vạn năm như những hồn thú khác, nếu muốn nó có thể sống mãi mãi. Tuy nhiên, từ khi gặp được Hoắc Vũ Hạo, hắn đã trở thành nút thắt vận mệnh của Tam Nhãn Kim Nghê. Cuộc sống hàng vạn năm ở tinh đấu đại xâm lâm khiến nó cảm thấy tẻ nhạt và cô đơn. Chính vì thế, Đế Hoàng Thụy Thú đã lựa chọn cơ hội duy nhất trong đời để biến thành người, và hình dạng mà nó lựa chọn chính là Quang Minh Nữ Thần trong ký ức của Hoắc Vũ Hạo. Khi đã trở thành người, hồn thú này sử dụng huyết mạch của mình để mô phỏng ra võ hồn Hoàng Kim Long. Tuy nhiên, đối mặt với thế giới nhân loại, sau một thời gian khám phá những thứ mới lạ, Thụy Thú đã cảm thấy vô cùng sợ hãi. Chính vì thế, nó lựa chọn tiến lại gần hơn với Hoắc Vũ Hạo bằng cách đăng ký gia nhập Học viện Sử Lai Khắc và vượt qua bài kiểm tra nội viện với danh phận là Vương Thu Nhi. Vào ngày khóa mới nhập học, khi Vương Thu Nhi nhìn thấy Vương Đông, cô nàng rốt cuộc cũng hiểu ra Quang Minh Nữ Thần Điệp chính là hình ảnh trưởng thành của Vương Đông. Một thời gian sau, để có được hồn hoàn thứ 6, cô đã cùng những người khác đi đến tinh đấu đại xâm lâm. Tại nơi bắt đầu vận mệnh giữa hai người, Vương Thu Nhi phát hiện mình và Hoắc Vũ Hạo có thể thi triển vũ hồn dung hợp kỹ. Do thuộc tính tiếp dẫn của vận mệnh cũng như trong quá trình tiếp xúc, Thu Nhi đã dần nảy sinh tình cảm với Hoắc Vũ Hạo. Sau khi trở về khỏi tinh đấu đại xâm lâm, cô nàng dựa vào thực lực của mình trở thành đội trưởng dẫn dắt các thành viên khác của học viện tham gia kỳ thi đấu hồn đại tái khóa tiếp theo. Còn Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông thì đại diện cho Đường Môn tham gia kỳ thi này. Tại đây, Thu Nhi đã bí mật trợ giúp Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi thi triển tam võ hồn dung hợp kỹ, đánh bại chiến đội Nhật Nguyệt và giành trước quán quân. Tiếp đến, Hoắc Vũ Hạo biết được Vương Đông Nhi mắc một căn bệnh lạ từ người nhà cô ấy nên đã dấn thân vào nguy hiểm, đi hái cho Đông Nhi một đóa tương tư đoạn trường hồng để chữa bệnh. Tại băng hỏa lượng nghi nhãn, Hoắc Vũ Hạo đã rơi vào trạng thái nguy kịch. Chính tại khoảnh khắc ấy, Thu Nhi đã dùng tình cảm chân thật của mình hái cho hắn một đóa tương tư đoạn trường hồng khác và cứu sống Vũ Hạo. Thời gian sau, khi đối mặt với Vương Đông Nhi trong bài kiểm tra tại Càn Khôn Vấn Tỉnh Cốc, khảo nghiệm yêu cầu một trong hai người phải tự sát để cứu Hoắc Vũ Hạo. Khi ấy, Phương Thu Nhi đã do dự, còn Đông Nhi không chần chừ mà lựa chọn hy sinh. Khoảnh khắc ấy, cô đã biết so với tình yêu cao cả của nữ nhân kia thì tình cảm của mình có phần ích kỷ. Sau sự việc ấy, Vương Thu Nhi trở về tinh đấu đại xâm lâm và hạ quyết tâm sẽ không bao giờ gặp lại Hoắc Vũ Hạo nữa. Tuy nhiên, một thời gian sau, thông qua mối liên hệ vận mệnh, nàng cảm nhận được kiếp nạn ập đến với Hoắc Vũ Hạo nên đã quyết định ra tay cứu giúp. Khi ấy, Hoắc Vũ Hạo bị Tà Hồn Sư vây hãm ở Nhật Nguyệt Đế Quốc, khiến hắn rơi vào tình cảnh thập tử nhất sinh. Thu Nhi đã hiện thân. Thế nhưng, để kéo dài thời gian và bảo vệ cho cô nàng, Hoắc Vũ Hạo đã quyết định đốt cháy tinh thần chi hải của mình. Đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan, Phương Thu Nhi đã quyết định hiến tế cho Vũ Hạo, giúp hắn khôi phục tinh thần hải, đồng thời hòa làm một thể với hắn. Có thể nói nhân vật này gây ra khá nhiều tranh cãi từ fan đấu la, nhưng cá nhân mình thấy cuộc đời Vương Thu Nhi rất đáng thương. Còn các bạn thì sao? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!